Okay, so we can eat. Okay. Bây giờ là các con đã đi học rồi, Dạ. cho nên là mình cứ gửi về đây cho cô vẫn các con ở đây. Thì how many children are there? Đây là những cái thực phẩm mà cúng dường cho các sư Phật tử còn dư rất là nhiều. Và chúng tôi mang phần quà này chia sẻ lại cho trong trại mồ côi. Nước đồ ăn thì mình nhờ cô ấy nấu hâm lại. Hâm lại ha. Đây là cái gì chị? Trại mồ côi á. This is the orphanage. Yeah. All the children here no parents. Single parents. Single parents. Maybe have parents, maybe no. Yeah. Yeah. They cannot look after them. Yeah. They you the mother of them. And they are from how old are they? From 17. 14 tuổi đến 17 tuổi. Ồ. Yeah. Bao nhiêu đứa chị? Ở đây bao nhiêu trẻ? 33 trẻ. Ồ, trại một. 33 trẻ. All the rice. Rồi mình di chuyển quà vô ha. Ồ, di chuyển quà vô. Đây là chợ đòn. Tài xế chạy xe theo. Ồ, thuốc luôn hả? Bánh kẹo. Nhiều nước ở đây hết quá trời. Rồi xin gửi mấy cô, người ăn. Đây là 33 trẻ. Hôm qua hoan hỷ với gì chia sẻ yêu thương. Đức hạnh của sư Minh Tài đi đến đâu là lan tỏa cái tình thương đó. Đây là một phần. Dạ. Có nhờ cô ấy hâm lại ha. Dạ. Hâm lại những cái đồ ăn này vì có cơm này, có tất cả mọi thứ ha. Thì cô sẽ xào nấu lại cho các con về ăn. Lunch time they come back ở đấy. Lunch time they come back. Lunch. Yeah. Rồi mấy em tại trẻ mồ côi vô đây nhận nè, nhận quà đem vô hết gì rất là hoan hỷ, tình yêu thương lan tỏa của sư Minh Tại tất cả Phật tử để chúng ta gieo duyên. Thì nhất ẩm nhất giác do tiền định mà, một miếng ăn miếng uống cũng là nhân duyên đã định trước để gieo duyên tất cả mọi người, chỉ đặt vào một là nhân loại chúng sanh. Đi ra tham quan. Rồi đây tham quan quay mấy đứa nhỏ nha. Warm the food, okay? Because the food veg. Yeah, and they different sort of soup, noodle, rice soup, and rice, something vegetable. Okay. Yeah, please have. Yeah. Thank you. Chị nói gì chị? Cô nói là cô sẽ when the children come home, mình nhờ cô ấy hâm nóng đồ ăn. Có những thứ khác nhau cho nên có thể cùng nấu lại cho nó phù hợp. Và when the children come back 2 o'clock. 2 giờ chiều. 2 o'clock they come back and they eat the food. Yeah. Okay. Like early dinner. No, lunch. Lunch. Like 2 o'clock they come for lunch. Yeah, from school, come back from school. Oh, good. So it's okay? They eat, yeah? Yeah. Okay, thank you so much. Là gì chị? Là ý là cô nói là 2 giờ là các con sẽ về thì ăn trưa luôn. Dạ. Thì hy vọng là những thực phẩm này có thể giúp cho các con là nói chung là hôm nay là ăn cho kịp thời. Thì đồ của mình là đồ chay mà mình cũng mong là cô ấy hâm lại cho nó nóng, đảm bảo an toàn cho các con. Có nước uống nè. Quý vị thấy hành động này hoan hỷ thì hãy bình luận dưới một cái tinh thần tích cực cùng nhau để lan tỏa nha quý vị. Xin cảm ơn quý vị. Tiếp theo phân cảnh tiếp theo nữa thì chúng tôi sẽ cập nhật đoàn bộ hành sư Minh Tài. Your son. Yeah. Wow, có nhiều milk. Cô tình nguyện viên rất là dễ thương. Sammy, okay. Hoan hỷ. Thầy tặng cho con nha. Yeah.